Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 14, sau khi Long Hạo Thần cùng với Dạ Hoa đi đến Kỵ Sĩ Thánh Sơn thì hắn đã được sư phụ kể lại chuyện năm xưa của ông tu luyện đến Thiên Không Kỵ Sĩ. Hạo Thần vốn thấy bản thân cố gắng quả thật là không ít, nhưng mà cùng so sánh với lão sư thì tính là cái gì đây? Sau cuộc nói chuyện này, hắn càng thêm kính trọng sư phụ của mình hơn. Sau đó, Dạ Hoa hỏi hắn tiên thiên nội linh lực là bao nhiêu, bởi vì bình thường Nạp Lan mập mạp kia không cho hắn biết. Nhưng mà lần này, đưa Hạo Thần đi tìm kiếm tọa kỵ điều này quyết định mục tiêu của hắn. Long Hạo Thần lúc đầu lưỡng lự bởi vì cha có dặn tuyệt đối không để tiết lộ cho ai. Nhưng trước mặt lão sư đã chỉ dạy cho hắn nhiều như thế, Hạo Thần sao có thể giấu giếm đây? Mấy kỳ dị âm phù từ trong miệng Long Hạo Thần thốt ra. Ngay sau đó, một tầng đạm kim sắc quang mang đã bao phủ hắn và Dạ Hoa vào bên trong. Linh Quan Cháo, kỹ năng phòng ngự của tam giai thủ hộ kỵ sĩ, có hiệu quả chống thăm dò cùng với cách âm. Đơn thể phòng ngự, lấy tu vi linh lực trước mắt của Long Hạo Thần thì miễn cưỡng có thể thi triển Linh Quan Cháo đem lão sư bao phủ vào bên trong. Cẩn thận như vậy sao? Dạ Hoa có chút nghi ngờ nhìn về phía Long Hạo Thần. Lúc này, thanh âm của Long Hạo Thần cũng vang lên. Lão sư, tiên thiên nội linh lực của ta là 97. Dạ Hoa thân thể rõ ràng có chút run rẩy, dùng sức nuốt một ngụm nước miếng, vùng mạnh tay lên, một đạo linh quang cháo so sánh với Long Hạo Thần còn mạnh rất nhiều từ trên người hắn khuếch tán ra, đem thầy trò hai người bọn họ lần nữa bảo vệ ở bên trong. Không, cái này là không thể nào. Dạ Hoa quả quyết nói, thời điểm ngươi vừa mới tới phân điện, Nạp Lan Thư đối với ngươi đã tiến hành quá khảo hạch linh lực, ngay lúc đó kết quả là 268. Ngươi nếu tiến hành thần thánh giác tỉnh thì ý nghĩa ngoại linh lực đã đạt gần 200 điểm. Cho nên, cho dù ngươi thiên phú có khá hơn nữa, tiên thiên nội linh lực cũng không cách nào vượt qua 68A. Long Hạo Thần nhức đầu, nói, lúc ấy, nội linh lực của ta thật ra thì đã đạt tới hơn 100, chẳng qua là dung hợp một linh lô, cho nên nội linh lực tạm thời bị giảm xuống. Chẳng lẽ, ngươi không có phát hiện, thời điểm khi ta cùng ngươi học tập được chừng 1 tháng, nội linh lực của ta rõ ràng tăng lên trên phạm vi lớn sao? Đó chính là linh lực khôi phục sau khi dung hợp linh lô. Long Hạo Thần quả thật làm cho Dạ Tu La sang chấn tâm lý, đứa nhóc này quả thật là bá đạo. Lẽ ra ông nên nghe lời Nạp Lan Thứ, không nên hỏi hắn, hỏi rồi chỉ khiến rước nhục vào thân. Thế nhưng sau khi biết Hạo Thần dung hợp chính là thánh dẫn linh lô, ngụm nước ông đang uống dở cũng phải phun ra. Sau đó thầy trò hai người vừa định hướng về phía Kỵ Sĩ Thánh Sơn đi vào. Trong lúc bất chợt, trên bầu trời tái khởi cuồng phong, một đạo cư đại thân ảnh từ trên trời giáng xuống. Thất cấp ma thú Long Mưng. Long Hạo Thần thoáng một cái đã nhận ra lai lịch loại ma thú này. Từ trên lưng Long Mưng nhảy xuống là hai người, một người trung niên thân mang theo một tên thiếu niên. Lão giả trước mắt chính là Quỷ Ảnh. Ông ta muốn nói chuyện với Dạ Hoa, nhưng hiển nhiên Dạ Tu La không muốn cùng ông ta tiếp chuyện. Nhìn bóng lưng bọn họ dần đi rời xa, thanh niên không nhịn được hướng Quỷ Ảnh mà hỏi, cha, đây là người nào, làm sao mà hết dịch như vậy? Quỷ Ảnh thản nhiên nói, bất quá chỉ là phế vật mà thôi. Ban đầu hắn bị sư tổ ngươi đuổi ra khỏi cửa, nhìn dáng dấp hắn là mang thiếu niên bên cạnh kia đến Kỵ Sĩ Thánh Sơn tìm tọa kỵ. Sau khi tiến vào Thánh Sơn, nếu có cơ hội tạo cho hắn chút phiền toái, thanh niên có chút hưng phấn gật đầu, ta sẽ cho hắn biết lợi hại, nếu là chặt đứt một chân của hắn, con xem còn có ma thú nào nguyện ý cùng hắn thân cận. Nói rồi, hắn cầm theo một cây thương ước chừng 2 thước, hung hăng hướng phía Long Hạo Thần phát động công kích. Nhưng mà Long Hạo Thần rất nhanh đã phóng thích ra thuần bạch quân chi nhận cùng phòng ngự tuyệt đối, đã khiến tên kia toàn thân bay ra xa. Trộm gà không được còn mất nắm tóc, hắn ta không cam tâm chịu thua dễ dàng như vậy, một lần nữa đứng dậy giao thủ cùng với Long Hạo Thần. Đến đây thì cũng hết tập 15 Thần Ấn Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.